Người Nhật đã định hình trà đạo thành đạo lý dân tộc, một nghệ thuật sống được truyền tải qua việc thưởng lãm một tách trà. Người Nhật đã làm được, người Việt mình cũng làm được và làm tốt hơn. Với tình yêu và đam mê cà phê, Tập đoàn Trung Nguyên Legend nhận lãnh trọng trách nhà lãnh đạo ngành cà phê thế giới, nâng tầm vị thế của Việt Nam, quê hương của cây cà phê Robusta thơm ngon nhất thế giới. Để chuẩn bị cho sứ mạng lớn lao này, Tập đoàn Trung Nguyên Legend đã dành thời gian và tâm huyết trong nhiều năm liền để nghiên cứu về cà phê và ảnh hưởng của cà phê trong mọi lĩnh vực đời sống nhân loại. Từ đó nâng cao giá trị cà phê không chỉ là một thứ thức uống thông thường mà còn ở tầm mức cà phê văn hóa, cà phê nghệ thuật, cà phê tinh thần đến cà phê triết đạo. Trong chuỗi phim ngắn Cà phê triết đạo, người xem sẽ nhìn nhận đầy đủ và chính xác tinh thần cà phê trong tiến trình phát triển của lịch sử nhân loại, từ việc tổng kết lại quá khứ, quan sát hiện tại và kiến tạo tương lai. Cà phê thức tỉnh nhân tình, đẳng cấp Pháp. Hàng quán cà phê Pháp vang danh như viện hàn lâm vỉa hè của những tâm hồn lớn, là sân ga đầy người chờ những con tàu đưa đến tương lai mong ước. Đẳng cấp Pháp trong văn hóa cà phê khởi phát từ thế kỷ 18. Sau cách mạng lật đổ phong kiến năm 1789, Pháp trở thành ngọn hải đăng sáng chói của Tây Âu. Biểu trưng cho Pháp thời ấy là thủ đô Paris, với đặc trưng là các hàng quán cà phê được nhìn nhận như nơi chốn của lịch sử và thời sự. Khởi đầu ở khu Carrefour de Bussy, tá ngạn sông Seine, và các khu đại lộ hữu ngạn sông Seine, với những quán cà phê có nội thất hoành tráng, gương treo 4 mặt và những quán cà phê mái che lộng lẫy ngoài trời. Đến 80 năm đầu của thế kỷ 19 là sự đăng quang của các khu đại lộ hữu ngạn sông Seine với những quán cà phê lịch thiệp, sang trọng theo kiến trúc và trang trí tân kỳ, đổi mới theo cuộc cách mạng công nghiệp. Từ thập niên 80 của thế kỷ 19 sang đến năm 1914 là thời kỳ hoàng kim của những quán cà phê họa ở Montmartre, vùng cao nhất phía bắc Paris. Những họa sĩ nổi tiếng bậc nhất của các trường phái như ấn tượng, lập thể, giả thú đều từng đến các quán cà phê khu Montmartre. Danh họa Van Gogh, Picasso, Edouard Manet, Claude Monet đã sáng tạo và tổ chức triển lãm tranh của mình ở nhiều quán cà phê, dần dần biến hàng quán cà phê Montmartre thành cái nôi vang danh của nghệ thuật hội họa Tây Âu đầu thế kỷ 20. Hàng quán cà phê Montmartre còn thu hút cả giới thi nhân, biến thành trụ sở hoạt động của các nhóm nhà thơ, nhà văn tên tuổi như Guillaume Apollinaire và Max Jacob. Sau Thế chiến thứ nhất, người Pháp khao khát cuộc sống tự do và tiến bộ, đặc trưng là làn sóng sáng tạo, đổi mới trong tất cả các lĩnh vực. Hàng quán cà phê hai bên bờ sông Seine được xem là nơi tiên phong khởi xướng lối sống mới. Giới trí thức sáng tạo đến từ khắp nơi trên thế giới như tiểu thuyết gia Ernest Hemingway, nhà văn William Faulkner, danh họa người Nhật Tsuguharu Fujita, lãnh tụ phong trào cách mạng vô sản Nga Vladimir Lenin và Leon Trotsky, một trong những nhà lãnh đạo cách mạng tháng 10 Nga, quy tụ tại quán cà phê để thảo luận về các sự kiện xã hội, chia sẻ ý tưởng và khát vọng hướng đến một xã hội văn minh. Từ đây, hàng quán cà phê trở thành nơi chốn khởi xướng các phong trào nghệ thuật và văn học. Quán cà phê De Flore là nơi phát triển chủ nghĩa siêu thực, phong trào văn học nghệ thuật Dadaism và chủ nghĩa hiện sinh. Năm 1874, tại quán cà phê Gateboard, danh họa độc lập đã chính thức khai sinh trường phái ấn tượng. Quán cà phê La Rotonde là không gian triển lãm các tác phẩm nghệ thuật hội họa và cũng là chủ đề trong các tác phẩm của danh họa Picasso. Quán cà phê La Closerie de Lila là điểm hẹn của những tên tuổi lớn trên văn đàn và thi họa, với những buổi bình luận văn chương, văn nghệ và văn hóa vào
mỗi thứ ba hàng tuần. Trong thế kỷ 20, sự mở rộng theo cấp số nhân của hàng quán cà phê cùng nhịp sống sáng tạo liên tục tạo nên sự phát triển bùng nổ trong tất cả các lĩnh vực nghệ thuật như văn học, hội họa, điêu khắc, kiến trúc, nhiếp ảnh, âm nhạc, điện ảnh, góp phần đưa Paris trở thành thủ đô của nghệ thuật, một trong những trung tâm văn hóa lớn của thế giới. Đến nay, Pháp vẫn ghi nhận và tôn vinh nhiều hàng quán cà phê là di tích lịch sử có giá trị quan trọng trong đời sống văn hóa Pháp. Sau quá trình nghiên cứu lịch sử văn hóa cà phê, Tập đoàn Trung Nguyên Legend luôn tôn vinh cà phê là nguồn năng lượng sáng tạo, tỉnh thức, đóng vai trò xúc tác cho các tư tưởng, sáng kiến quan trọng, thúc đẩy sự phát triển của xã hội. Vì thế, từ quán cà phê đầu tiên ra đời năm 1998 đến nay, Trung Nguyên Legend đã sáng tạo nên những không gian thưởng lãm cà phê khác biệt, đặc biệt, được định hình như viện hàn lâm vỉa hè và là nơi hội tụ của những tâm hồn lớn. Chuỗi không gian Trung Nguyên Legend, Trung Nguyên e-coffee, không gian sáng tạo, cà phê thứ 7, làng cà phê Trung Nguyên, nội danh là điểm hẹn của giới tinh hoa trí thức. Tại không gian Trung Nguyên Legend thưởng lãm tách cà phê thần dược cho não, sáng tạo và lĩnh hội tinh hoa tri thức nhân loại qua những cuốn sách quý nền tảng đổi đời do Chủ tịch Tập đoàn Trung Nguyên Legend Đặng Lê Nguyên Vũ tâm huyết, cẩn trọng tuyển chọn, sẽ giúp cho mỗi cá nhân khám phá những chân lý mới, thay đổi tư duy, hun đúc khát vọng lớn để đạt đến thành công và hạnh phúc đích thực.